Bạn đã bao giờ nghe về những hồ nước kỳ lạ nhất thế giới chưa? Hôm nay, mình sẽ dẫn các bạn đi khám phá những hồ nước không chỉ đẹp lạ mà còn ẩn chứa những bí ẩn khiến cả các nhà khoa học cũng phải kinh ngạc và tò mò. Mọi hồ nước đều sở hữu đặc điểm độc nhất, từ màu sắc rực rỡ đến những hiện tượng thiên nhiên không thể tin nổi mà chắc chắn bạn chưa từng thấy ở đâu khác. Hãy chuẩn bị tinh thần cho hành trình kỳ thú này cùng mình và đừng bỏ lỡ thử thách nhỏ ở cuối video nhé. Chào mừng các bạn đến với hồ Natron ở Tanzania, một trong những địa điểm tự nhiên kỳ bí và đáng sợ nhất hành tinh. Hồ Natron không chỉ nổi tiếng bởi vẻ đẹp hoang sơ mà còn bởi những hiện tượng tự nhiên kỳ lạ, khiến bất cứ ai nghe đến cũng phải rùng mình. Nhìn từ xa, mặt nước hồ Natron tỏa ra một màu đỏ rực rỡ như máu, đặc biệt khi ánh nắng chiếu xuống, tạo nên một khung cảnh vừa quyến rũ vừa ma mị, khiến ai cũng phải giật mình khi lần đầu nhìn thấy. Điều khiến Natron nổi tiếng khắp thế giới là khả năng hóa đá động vật, nghe như chuyện cổ tích nhưng hoàn toàn có thật. Những xác động vật nằm bất động bên bờ hồ, trông như những bức tường điêu khắc kỳ dị của thiên nhiên. Hồ Natron nằm ở khu vực cực kỳ nóng và khô cằn, với nhiệt độ mặt nước có thể lên tới 60 độ C vào những ngày nắng gắt nhất. Không khí quanh họ luôn ối bực, khắc nghiệt, khiến nơi đây càng trở nên bí ẩn. Nước ở đây có tính kiềm cực cao, độ pH lên tới 10 năm, thậm chí còn cao hơn cả ammoniac. Chính vì vậy, nước họ có thể ăn mòn da và làm tổn thương bất kỳ sinh vật nào không mấy tiếp xúc. Bất kỳ động vật nào không may rơi vào họ đều bị vôi hóa thành những bức tường tự nhiên. Quá trình này diễn ra nhanh chóng, khiến xác động vật giữ nguyên hình dáng như lúc còn sống, tạo nên cảnh tượng vừa kỳ lạ vừa ám ảnh. Nhiều nhiếp ảnh gia đã đến đây để ghi lại hình ảnh chim, dơi, cá bị vôi hóa, trông như hóa thạch giữa đổi thực. Những bức ảnh này đã gây chấn động cộng đồng mạng và khiến hồ Natron càng thêm nổi tiếng. Đó là lý do hồ Natron được mệnh danh là nghĩa địa tự nhiên của những sinh vật xấu số. Bờ hồ phủ đầy xác động vật hóa đá, tạo nên một khung cảnh vừa bị thương vừa kỳ vị. Tuy đáng sợ, nhưng họ này lại là nơi sinh sống lý tưởng của loài hồng hạc. Nhờ khả năng thích nghi đặc biệt, hồng hạc có thể sống và sinh sản trong môi trường khắc nghiệt mà hầu hết các loài khác đều không thể tồn tại. Màu đỏ rực của mặt nước là do loại vi khuẩn Halobacteria sinh sống trong môi trường kiềm mảnh. Chúng phát triển mạnh mẽ, tạo nên sắc đồ đặc trưng cho họ Natron, đồng thời góp phần vào hệ sinh thái độc đáo nơi đây. Vào mùa khô, nước họ bốc hơi mạnh, để lại những lớp muối trắng dày đặc cùng xác động vật hóa đá nằm trơ trọi trên bờ hồ. Xin tưởng này càng làm tăng thêm vẻ huyền bí và lạnh lẽo cho Natron. Khi nước rút, mắt hồ để lộ ra những vết nứt sâu và các lớp muối kết tinh lấp lánh dưới ánh mặt trời, tạo nên một bức tranh thiên nhiên vừa đẹp vừa khắc nghiệt. Hồ Natron còn là nơi sinh sản lớn nhất của loài hồng hạc nhỏ trên thế giới. Hàng năm, hàng ngàn con hồng hạc tụ tập về đây để xây tổ và nuôi con, tạo nên một cảnh tượng sống động giữa vùng đất chết chóc. Nhìn cảnh hàng ngàn con hồng hạc dao bước trên mặt hồ đỏ như máu, thực sự là một khung cảnh vừa đẹp vừa rùng mình, như bước ra từ một bộ phim viễn tưởng. Những chiếc tô bằng bùn và muối trắng, những chú hồng hạc non chấp chừng bước đi trên nền hồ đồ, tất cả tạo nên một vòng đồi kỳ diệu giữa thiên nhiên khắc nghiệt. Nếu có dịp, bạn dám thử đặt chân đến đây không? Hãy tưởng tượng cảm giác đứng trước một trong những hồ nước kỳ lạ nhất thế giới, nơi cái đẹp và cái chết hòa quyện vào nhau. Đừng quên comment ý kiến của bạn nhé. Tiếp theo, mình sẽ đưa các bạn tới Nga để khám phá hồ Baikal, hồ nước ngọt sâu nhất và lâu đời nhất hành tinh, nằm ở miền nam Siberia, giữa những dãy núi hùng vĩ và rừng taiga bát ngàn. Hồ Baikal không chỉ là một kỳ quan thiên nhiên mà còn là biểu tượng văn hóa và niềm tự hào của nước Nga. Nơi đây thu hút hàng triệu du khách, nhà khoa học và những người yêu thiên nhiên từ khắp nơi trên thế giới. Hồ này rộng đến mức có thể chứa toàn bộ nguồn nước ngọt của 5 họ lớn nhất Bắc Mỹ cộng lại. Với diện tích mật nước lên tới hơn 31.000 km2, Baikal giống như một đại dương thu nhỏ giữa lòng lục địa Á Âu. Nếu đứng bên bờ hồ, bạn sẽ có cảm giác như đang đứng trước biển cả mênh mông, không nhìn thấy điểm kết thúc của mặt nước. Độ sâu lên tới 1.642 mét, khiến các thợ lặn và nhà thám hiểm phải kính nể. Đáy hồ Baikal còn ẩn chứa nhiều bí ẩn chưa được khám phá hết, với những hang động ngầm, mạch nước nóng và cả những hóa thạch cổ đại. Nhiều đoàn thám hiểm quốc tế đã đến đây để nghiên cứu địa chất và sinh vật học dưới đáy hồ. Baikal được mệnh danh là viên ngọc xanh của Siberia bởi màu nước trong vắt như pha lê. Vào những ngày nắng đẹp, bạn có thể nhìn thấy tận đáy hồ ở độ sâu hàng chục mét, cảm giác như đang ngắm nhìn một tấm gương khổng lồ phản chiếu bầu trời và núi non xung quanh. Vào mùa đông, mặt hồ đóng băng tạo nên những tảng băng xanh lam tuyệt đẹp, nhìn từ trên cao như một bức tranh trừu tượng khổng lồ. Lớp băng dày có thể lên tới 1 mét, đủ để xe ô tô và cả đoàn tàu băng qua. Những vết nứt dài trên mặt băng tạo thành các hoa văn tự nhiên vô cùng độc đáo, thu hút các nhiếp ảnh gia và du khách mạo hiểm đến chiêm ngưỡng. Baikal là nơi sinh sống của hơn 1.700 loài động thực vật, trong đó có đến 2-3 là loài đặc hữu chỉ có ở đây. Hệ sinh thái của họ vô cùng đa dạng, từ các loài cá nhỏ xíu như Golomianka
đến các loài thực vật thủy sinh quý hiếm. Nhiều loài chỉ tồn tại duy nhất ở Baikal, góp phần tạo nên giá trị sinh học đặc biệt cho khu vực này. Nổi bật nhất là loài hai cầu Baikal, loài hai cầu nước ngọt duy nhất trên thế giới. Chúng có thể sống và sinh sản trong điều kiện lạnh giá khắc nghiệt, là biểu tượng của sự thích nghi tuyệt vời với môi trường tự nhiên. Những chú hai cầu đáng yêu này thường xuất hiện trên mặt băng vào mùa đông, trở thành điểm nhấn thú vị cho du khách khi đến thăm họ. Hệ sinh thái độc đáo ở hồ Baikal khiến các nhà khoa học không ngừng tò mò và nghiên cứu. Nhiều dự án bảo tồn quốc tế đã được triển khai để bảo vệ sự đa dạng sinh học và nguồn nước quý giá của họ. Baikal cũng là nơi diễn ra các hội thảo khoa học lớn về môi trường và biến đổi khí hậu. Nước họ cực kỳ sạch nhờ vào các loại vi khuẩn đặc biệt có khả năng phân hủy mọi chất hữu cơ, giữ cho nước luôn trong lành suốt hàng triệu năm. Chính nhờ hệ vi sinh vật này mà Baikal trở thành một trong những hồ nước ngọt sạch nhất thế giới, cung cấp nguồn nước uống tự nhiên cho hàng triệu người dân sống quanh vùng. Mùa hè, bạn có thể đi thuyền khám phá đảo, bơi lội hoặc cắm trại bên bờ hồ. Mùa đông, mặt hồ trở thành sân chơi băng trượt khổng lồ. Ngoài ra, còn có các hoạt động như câu cá trên băng, lái xe trượt tuyết, hoặc đơn giản là ngắm cảnh hoàng hôn tuyệt đẹp trên mặt hồ phụ băng trắng xóa. Baikal thực sự là điểm đến lý tưởng cho những ai yêu thích phiêu lưu và trải nghiệm thiên nhiên hoang dã. Người dân địa phương còn truyền tải nhau nhiều câu chuyện thần bí về hồ Baikal, như những con rồng khổng lồ sống dưới đáy hồ hay các hiện tượng ánh sáng kỳ lạ xuất hiện vào ban đêm. Những truyền thuyết này càng làm tăng thêm vẻ huyền bí và hấp dẫn cho họ, khiến du khách không khỏi tò mò muốn khám phá. Hồ Baikal không chỉ là báu vật của nước Nga, mà còn là kho tàng thiên nhiên quý giá của cả thế giới. Nơi đây đã được UNESCO công nhận là di sản thế giới, là minh chứng cho sự kỳ diệu của thiên nhiên và tầm quan trọng của việc bảo vệ môi trường sống cho các thế hệ tương lai. Bạn đã từng nghe về hồ Baikal chưa? Nếu có cơ hội, bạn có muốn lẩn xuống đáy hồ để khám phá những bí mật chưa ai biết đến không? Hãy chia sẻ cảm nghĩ của bạn ở phần bình luận nhé! Biết đâu một ngày nào đó, bạn sẽ đặt chân đến nơi này và tận mắt chứng kiến vẻ đẹp kỳ diệu của viên ngọc xanh nước Nga. Bây giờ, hãy cùng mình bay sang nước Úc, một đất nước nổi tiếng với thiên nhiên kỳ thú và những cảnh quan độc đáo mà không nơi nào trên thế giới có được. Ở đây, chúng ta sẽ khám phá hồ Hillier, một hồ nước màu hồng tự nhiên nổi bật như viên kẹo khổng lồ giữa rừng cây xanh bất ngàn, khiến ai nhìn thấy cũng phải trầm trồ kinh ngạc. Hồ Hillier nằm trên đảo Middle Island, ngoài khơi bờ biển phía nam Tây Úc, với chiều dài khoảng 600 m và rộng khoảng 250 m, tạo thành một dải màu hồng rực rỡ giữa thiên nhiên hoang sơ. Điều đặc biệt nhất là màu hồng tươi sáng của nước hồ không bao giờ thay đổi. Dù là mùa hè nắng gắt hay mùa đông lạnh giá, màu sắc ấy vẫn luôn rực rỡ như lần đầu bạn nhìn thấy. Thậm chí, khi bạn lấy nước hồ ra ngoài, đổ vào cốc thủy tinh hay pha trộn với nước thường, màu hồng vẫn giữ nguyên, không hề phai nhạt hay biến mất như nhiều hồ nước màu khác. Bí mật của màu hồng này nằm ở sự kết hợp độc đáo giữa vi khuẩn Halobacteria và vị tảo Dunaliella salina, những sinh vật siêu nhỏ nhưng lại có khả năng tạo nên điều kỳ diệu cho cả một vùng nước rộng lớn. Cả hai loài này đều sống trong môi trường nước muối cực kỳ cao, nơi mà hầu hết các sinh vật khác không thể tồn tại, và chính môi trường khắc nghiệt này đã giúp chúng phát triển mạnh mẽ. Vị tảo Dunaliella salina tiết ra sắc tố carotenoid màu đỏ cam, hòa quyện cùng muối trắng tạo nên sắc hồng đặc trưng, còn Halobacteria cũng góp phần làm đậm thêm màu nước. Khi bạn đến gần họ, bạn sẽ thấy nước vẫn giữ nguyên màu sắc kỳ diệu ấy, kể cả khi múc ra cốc hay đứng trong chai nhỏ, một trải nghiệm thực sự khó quên cho bất kỳ ai từng đặt chân tới đây. Hồ Hillier hoàn toàn khác biệt so với những hồ nước màu hồng khác trên thế giới, bởi màu sắc của nó không thay đổi dù ở bất kỳ điều kiện nào, tạo nên sự bí ẩn và hấp dẫn riêng biệt. Chính vì thế, nơi đây luôn là điểm đến mơ ước của các nhiếp ảnh gia chuyên nghiệp, những người luôn săn tìm những khoảnh khắc thiên nhiên độc đáo và ấn tượng. Không chỉ có nhiếp ảnh gia, mà cả du khách yêu thích khám phá, những người đam mê trải nghiệm mới lạ cũng không thể bỏ qua cơ hội được tận mắt chứng kiến màu nước hồng kỳ diệu này. Tuy nhiên, để bảo vệ hệ sinh thái mong manh và giữ gìn vẻ đẹp nguyên sơ của họ, nơi đây không mở cửa cho khách du lịch tự do bơi lội hay tiếp xúc trực tiếp với nước hồ. Hồ Hillier nằm trong khu vực bảo tồn thiên nhiên nghiêm ngặt, nhằm đảm bảo môi trường sống cho các loài sinh vật đặc hữu và duy trì sự cân bằng sinh thái quý giá của đảo Middle Island. Để ngắm trọn vẹn vẻ đẹp của họ, cách tốt nhất là bạn nên đi bằng trực thăng hoặc máy bay nhỏ, bay vòng quanh đảo để chiêm ngưỡng toàn cảnh hồ Hillier từ trên cao. Từ trên cao nhìn xuống, bạn sẽ thấy một mảng hồng rực rỡ nổi bật giữa màu xanh của rừng cây và màu xanh thẳm của biển cả, tạo nên một bức tranh thiên nhiên tuyệt đẹp và hiếm có. Không chỉ thu hút khách du lịch, hồ Hillier còn là nơi các nhà khoa học nghiên cứu về khả năng sinh tồn của vi khuẩn trong môi trường cực đoan, mở ra nhiều hướng ứng dụng thú vị cho khoa học hiện đại. Những nghiên cứu này còn giúp con người hiểu hơn về khả năng tồn tại của sự sống ngoài trái đất.
Khi mà điều kiện ở hồ Hillier có nhiều điểm tương đồng với các môi trường khắc nghiệt trên các hành tinh khác, nếu có dịp đến Úc, bạn nhất định phải lên kế hoạch ghé thăm hồ Hillier, nơi hội tụ giữa vẻ đẹp tự nhiên kỳ diệu và những bí ẩn khoa học chưa có lời giải đáp. Hãy tận mắt chiêm ngưỡng màu hồng thần kỳ này, cảm nhận sự khác biệt và độc đáo mà thiên nhiên đã ưu ái ban tặng cho nước Úc. Bạn nghĩ sao về một hồ nước màu hồng tự nhiên, vừa đẹp vừa bí ẩn như thế này? Liệu bạn có muốn một lần đặt chân đến đây để tận hưởng cảm giác choáng ngợp trước kỳ quan thiên nhiên này không? Hãy comment cảm nhận của bạn bên dưới nhé. Bạn có biết thêm hồ nước màu hồng nào khác trên thế giới không? Đừng ngần ngại chia sẻ để mọi người cùng khám phá. Không chỉ có Úc, châu Phi cũng sở hữu một hồ nước màu hồng cực kỳ nổi tiếng, đó là hồ Red Bar ở Senegal. Hồ này còn gọi là Lac Rose, nổi bật với màu hồng ngọc lấp lánh suốt cả năm, nhất là vào mùa khô khi nồng độ muối càng cao. Màu hồng của hồ Red Bar chủ yếu do vi khuẩn Dunaliella salina kết hợp với muối tạo ra sắc tố đổ cấm, khiến mặt nước lúc nào cũng óng ánh như được phủ lớp màu kỳ diệu. Khi ánh mặt trời chiếu vào, hồ nước càng trở nên lung linh hơn, khiến ai cũng phải trầm trồ. Hàm lượng muối ở hồ Red Bar lên tới 40%, thậm chí còn cao hơn cả biển chết. Người dân địa phương thường khai thác muối quanh năm, tạo nên những bức tranh lao động độc đáo trên mặt hồ hồng. Họ phải bôi một lớp bơ karité lên người để tránh bị nước muối ăn mòn da. Ngoài màu sắc rực rỡ và ngành khai thác muối, hồ Red Bar còn thu hút khách du lịch bởi cảm giác bong bềnh khi tắm ở đây. Bạn có thể nối lềnh bềnh trên mặt nước mà không cần biết bơi. Hồ Red Bar từng là điểm về đích của giải đua xe Dakar Rally nổi tiếng, nên nơi đây cực kỳ sôi động vào mọi mùa giải. Nếu bạn thích khám phá những điều độc đáo từ thiên nhiên và văn hóa bản địa, hồ Red Bar chắc chắn là địa điểm không thể bỏ qua. Bạn có dám tầm thủ ở một hồ nước màu hồng như vậy không? Đừng quên bình luận ý kiến của bạn nhé! Chúng ta sẽ cùng nhau khám phá một hồ nước mà thực ra lại không phải là nước, đó chính là hồ Pitch Lake ở Trinidad và Tobago, nơi được mệnh danh là hồ nhựa đường tự nhiên lớn nhất thế giới. Hồ Pitch Lake rộng khoảng 40 ha, sâu tới 75 mét, chứa hàng triệu tấn nhựa đường đặc quánh, sền sệt như bùn, nhưng lại có thể đi bộ trên bề mặt. Đây là nguồn cung cấp nhựa đường tự nhiên quý giá, từng được sử dụng để lát các con phố nổi tiếng ở London, New York từ thế kỷ 19. Xin tường tại Pitch Lake vô cùng đặc biệt, bề mặt họ lúc nào cũng nứt nẻ, nổi lên những vết rắn như da voi, xen lẫn những vùng nước nhỏ xanh ngắt do mưa tích tụ. Hồ này hình thành do dầu mỏ từ dưới lòng đất bị đẩy lên, tiếp xúc với không khí và vi khuẩn nên chuyển hóa thành nhựa đường. Điều kỳ lạ là mặc dù đặc quánh, nhưng họ vẫn chuyển động liên tục, tạo ra những dòng sông nhựa đường chậm rãi mà mật thường khó nhận biết. Pitch Lake còn là kho báu khảo cổ học, vì các nhà nghiên cứu từng tìm thấy nhiều hiện vật cổ và thậm chí cả hài cốt động vật được bảo quản nguyên vẹn trong lớp nhựa đường suốt hàng ngàn năm. Du khách đến đây có thể đi bộ trên mặt hồ, cảm nhận sự mềm mại, nhún nhảy như đêm lò xo. Bạn nghĩ sao nếu được dạo bước trên một hồ nhựa đường khổng lồ? Hãy để lại ý kiến của bạn dưới phần bình luận nhé! Đến với Dominica, mình sẽ giới thiệu cho các bạn một hồ nước cực kỳ nguy hiểm, hồ Boiling Lake. Đúng như tên gọi, nơi đây lúc nào cũng sôi sùng sức, bốc hơi nghi ngút như một nồi nước khổng lồ của mẹ thiên nhiên. Hồ Boiling Lake nằm giữa rừng núi xanh tươi, đường đi đến hồ khá gian nan nhưng cực kỳ xứng đáng cho những ai yêu thích mạo hiểm. Khi đặt chân tới nơi, bạn sẽ choáng ngợp trước cảnh tượng nước sôi liên tục, nhiệt độ ở mép hồ lên tới 80-90 độ C, còn ở giữa thì không ai dám đổ. Nguyên nhân hồ sôi là do các khe nứt dưới lòng đất phun ra khí lưu huỳnh và khí nóng từ các hoạt động núi lửa. Tuyệt đối không được bơi lội hay đến quá gần mép hồ, vì nước sôi có thể làm bạn bị bỏng nắng chỉ trong tích tắc. Dù nguy hiểm, Boiling Lake vẫn là điểm đến cực kỳ hút khách du lịch muốn trải nghiệm cảm giác phiêu lưu chạm đến ranh giới của sự sống và cái chết.